Con Panasonic SR SX103 này. Thấy khách bảo mất nguồn này, cắm xem nhá, nó bị làm sao nha. Đã lên rồi này, bảo H14 này, H14 nó đứt cảm biến nhá, cảm biến lắp vung vào trên này. Để mình tháo ra nhé. Đây, đứt dây cảm biến này, đây luôn này. Đây nhá, cọng dây màu xanh này. Đó. Nối lại thôi. Nối lại là sẽ hết nhá. Đây mình sẽ test luôn này. Sửa H14 trong phút mốt luôn này. Đã lên nhá, đã hết 14 H14 nhá. Bấm được luôn này. Chạy luôn nhá. Đây đã ăn dòng này, 8,4A này. Này, khách báo là nó mất nguồn đấy nhá, để mình sẽ test thêm nhé, xem là nó nấu mất nguồn hay như nào nhá. Vậy là con này nó đã H14 nhá, xong ok nhá. Tiện con này hết pin thì mình sẽ làm cái video thay pin con này luôn, không phải tháo khiển nhá. Tiện cái lồi nó bị H14, mình sửa H14 xong nhá, mà nó đang hết pin này, mình sẽ hướng dẫn cho các bác thay pin nhá. Thay pin thì nó sẽ có cái modem module pin như này. Mình sẽ cắm vào nhé. Đây nó sẽ có một cái chân thừa này, cắm vào. Đó, cắm vào nó đã lên pin này. Cái module này là mình sẽ vẽ cho các bạn nó dùng cái gồm những cái gì nhá. Đây là mạch cái module pin, cái jack cắm này, pin này, pin cắm vào những cái lồi cốc nhé. Có cực âm và cực dương này, cực dương và cực âm này, âm mà cắm dương cắm trên mạch này. Cực dương này nó sẽ chống ngược cực bởi một con diode 4148 này, một con trở hạn dòng này, trở hạn dòng từ 390 ohm lên khoảng 510 ohm này. Như Juji nó dùng 510 ohm nhá. Bác không có thì cứ thay khoảng này nhá. Nhiều bác em thấy cắm cả cục pin này thẳng vào đây luôn, thẳng vào cái vùng này luôn nhá. Sau khi hết pin là sẽ nó thành chập hai cái cực này nhá. Có trường hợp em gặp là chết tổng đấy, không biết là có phải do pin nó chập không lên thay như vậy nhá. Đấy, từ cái cực dương của cái hòn pin này nó sẽ qua một con trở hạn dòng này, qua con diode này, về chân socket này, cắm này,
còn cực âm còn lại đi thẳng luôn này. Muốn xác định được cái âm dương này nhá, âm dương này thì mình xác định luôn được, mình sẽ đo hai cái đầu của cái pin này, nó sẽ khoảng 3V nhá, 3V này để cực chân cắm đỏ đồng hồ số ấy, đo là hai này được 3V nhá. Khi mà cắm nồi cơm mà chưa thấy pin nhá, các bác lấy cái đồng hồ đo ấy, đo xem trên một cái socket này, có một cái socket, một cái rắc nó có hai chân này, hai chân trên mạch nhá, chân nào là chân dương này, ở trên mạch là chân dương này thì cắm phần dương vào nhá. Trên mạch mà nó là có cái đo được cực âm ở trên mạch ấy, nó sẽ đo nó khoảng 5V hay gì đấy. Nói chung là mình đo được, mình xác định được cực chân âm dương ở trên mạch nhá. Âm sẽ nối với âm mà dương nối với âm, dương nối với dương nhá, âm nối âm, dương nối dương. Đấy, cái mạch nó cũng cực kỳ đơn giản này. Còn một con điện trở 390 ohm này, một con 4148 này và một cục pin này. Sau đây em sẽ thử phạm cho các bác luôn. Nếu các bác không có cái chân socket thì có thể hàn một đoạn dây nhé, hàn một đoạn dây, hàn thẳng vào lên hai chân của trên mạch nhé. Phần dương này. Đó. Phần dương này sẽ nối với diode này. Phần âm này. Âm nối với bên cực âm nhá, âm trên pin nhá. Các bác hàn nhanh nhá, đừng để hàn lâu quá là pin nó lổ nhé, nóng quá là lổ đấy. Vậy là mình đã tạo xong cái module nhá. Này, cái module này, màu trắng là cực âm này, màu đỏ là cực dương này. Đấy, cực dương từ pin này qua con trở hàn dòng này. Đó, qua con trở hàn dòng này, qua diode 4148 này để chống ngược cực ấy. Đó. Mình mà hàn kho này để cho nó đỡ bị chập.
Đó. Rồi sau đấy mình quấn băng dính vào nhá, quấn vào để cho nó cái phần này nó không chạm vào bên ngoài nhá. Các bạn nào có ghen thì bọc vào nhá, còn không em quấn băng dính như này là được. Đấy, phải là thành có cái module này, module để cắm vào này. Giờ em cắm vào nhá. Chân này nó không có chân giống, mình để lấy cái chân vừa vừa giống này. Đó. Cắm vào. Đã lên này. Cắm đúng cực lên luôn nhá. Một số con là nó không lên luôn đâu. Một số con là mình phải cắm nháy qua cái điện nhá. Mình cắm ngược nhá. Cắm ngược thì mình cái phần bị ngược cái cực này này, âm dương này, thì mình đảo lại nhé. Nhớ là chưa cắm điện nhé. Còn khi mình cắm vào mà nó chưa lên ấy, mình chỉ rút ra, mình chỉ cắm nhá điện này, cắm phát bật lên cái này tắt luôn. Sau mình nhìn xem là cái đồng hồ nó đã hiển thị chưa, chờ phải vài giây xem nó có mất không nhá. Mất là mình sẽ đảo chân nhé. Còn chắc các bác có đồng hồ ấy, thì đo xem cái chân này là âm hay là chân này là dương. Cứ dương với dương, âm với âm là ok nhá. Như này thôi là mình có thể để gọn vào trong đây. Mình lấy cái dây thít mình thít vào đây. Như vậy là ok thôi, là xong đấy. Thế nào là chị không cứ lúc nào nhá. Không có cái module này ấy, thì mình không có cái đầu rắc này. Cái đầu rắc này mình cũng không giống đâu, nhưng mà mình vẫn cắm được nhá. Không có thì bác phải tháo mạch ra, hoặc là các bác khéo thì hàn, cắt cái này ra, hàn vào hai chân của cái này nhá. Hàn thì sau cắm vào là nó hiện như con Pala này nó sẽ hiện 8:30 nha. Bỏ tay ra mà nó không mất là đúng cực nhá. Là đúng cực thì là được nhá. Ngày xưa nhiều bác không biết ấy, lại phải tháo mạch ra. Tháo mạch ra là nó sẽ ảnh hưởng nhá. Hơi trên này là nó hấp hơi nhá. Đó. Em lấy cái dây thít ở đây này. Thít em cố định cái dây này, cố định cái mạch pin này để cho nó không bị di chuyển nhá. Nó va đập vào nó chập nó gây phát sinh nhá, bệnh phát sinh nhá. Để gọn mà. Vậy là ok đấy. Đấy. Là thay xong pin rồi. Ok nhá. Đây là con này H14 và thay pin của mình đã ngon lành nhá. Xong nhá, mình sẽ cắm vào mình test xem nó có bệnh gì thêm không để mình sẽ xử lý cho khách. Đây. Nhiều bác không có pin, có chân nhá, thì nó khó hàn hơn. Một cái viên pin trơn ấy. Pin trơn thì các bác lại không có dung dịch axit, các bác có thể cạo nhé, cạo cái lớp ở trên đi để tạo cái lớp mạ để mình hàn nhé, cho nó dễ nhá. Cái pin mới ấy. Đây, pin mới nó có cái cực như này này, cực âm dương như này. Khi đây em hàn bằng máy hàn điểm thì nó có phần thiếc này, nó hàn dễ đấy.
khi các bác hàn tay bò mà hàn cái này nhá, không có cái dung dịch axit để nhỏ lên đây bên bề mặt nhá, các bác cố hàn ở nhiệt độ cao là cái pin này nó sẽ phát nổ ấy nhá. Nổ là rất nguy hiểm nhá. Thì đấy các bác sẽ kiếm cái rũa. Đây em có cái rũa như này, em sẽ có một cái điểm để em hàn vào đây em đánh nhé. Đấy. Đó, mài đi, mài một cái khoảng để mình hàn thì cái thiếc này nó bám vào. Bên này sẽ khó hơn này, vì cái mặt bên này nó bóng, nó dễ đánh hơn, mặt bên này nó sần này, khó mài này. Mài vừa nhá, không mài sâu quá là nó nổ đấy. Mình hàn nó đấy. Xước này, xước để hàn nhé, khi đó thiếc nó sẽ bám. Các bác hàn nhanh nhé. Đấy, hàn này nó bám này, chắc luôn này. Bên này này, đừng để cái viên pin này nóng nhá, nóng quá nó gây nổ đấy. Đấy. Chắc rồi. Khi đấy là mình hàn sẽ làm xong theo sơ đồ như em đã hướng dẫn nhé. Mình hàn vào là mình sẽ có cái tạo thành một cái module. Đây như em đấy, tạo thành một cái module sẵn này, cực âm cực dương này. Sau đó lấy hai cực âm dương này ra đây. Đó. Mình gập vào mình hàn này, hàn vào hai cái điểm này. Đấy, này hai cái cực này thì mình hàn vào hai cái chân, socket để cắm pin ấy. Trên bên này nó có một cái chân thừa đấy. Đấy mình cắm vào. Không có đồng hồ các bác có thể cắm thử nhé. Cắm thử vào, hàn thử vào từng bên nhé. Bên nào nó hiện đồng hồ, nhiều con nó sẽ hiện luôn đồng hồ đấy, hiện 8:30 ấy, là ok luôn nhé. Không được thì các bác cắm thử điện nhé, cắm vào sau lại rút ra luôn, cắm vào ổ cái sau này mình rút tay ra luôn để xem nó có hiện 8:30 vào không, và nó có mất không. Một lúc mà nó không mất thì là đúng chiều nhé, còn nó mà mất là khi đấy bị nhầm chiều pin nhá, thì đảo lại thôi là sẽ ok nhá. Vì trong cái này nó đã có diode chống ngược rồi nên là không sợ hỏng đâu nhá. Còn em không khuyến khích là các bác làm hai cái chân các bác cắm thẳng vào đâu nhá, sẽ ngày mình sẽ phải trả giá đấy. Rồi video nó cũng dài rồi nên em xin kết thúc ở đây nhé. Mong là hai cái đơn giản này các bác sẽ làm xử lý nhanh. Các bác nhớ đăng ký nhé, đăng ký kênh và bật thông báo cho em nhé, để em có những cái video hữu ích nhé. Đấy, đơn giản đây, một con điện trở, một con diode thủy tinh 4148 và một cục pin này, 2 cọng dây, còn có chân socket thì càng tốt. Có chân socket như này thì module như này thì là cắm được luôn nhé. Đây, trên mạch nó có đây một con diode 4148 này, một con điện trở này. Đấy, bác nhìn này, từ cực dương này qua một con điện trở hạn dòng này, đó, về đây này, qua con diode này. Đấy, về chân dương này, ra chân socket này. Đấy,
cực đơn giản này.